Chương 1310, Chiến khu chi chủ. Kim La Cổ Tôn nhìn qua có chút ồn ào chư thiên cường giả, tuy nói có người có vẻ hơi khẩn trương, tâm thần bất định, nhưng lại cũng không có bao nhiêu người hiển lộ e ngại, cái này khiến cho hắn âm thầm gật đầu, có chút vui mừng. Tuy nói Nguyên Anh, Pháp vực hai cảnh, đối với thánh giả cảnh mà nói, có lẽ còn không có đủ bao lớn quyền lên tiếng, nhưng hai cấp độ này bất luận là đối với chư thiên hay là thánh tộc tới nói, đều là cực kỳ trọng yếu. Bởi vì thánh giả mới, tất nhiên là sẽ từ bên trong này sinh ra mà ra. Ta chư thiên lòng người có thể dùng. Kim La Cổ Tôn bên cạnh Thương Uyên cười nói. Kim La Cổ Tôn gật đầu, sau đó hắn chỉ hướng giữa không trung Thạch Long quang ảnh, tiếp tục nói ra, lần này tiến công Thạch Long, chúng ta đem nó chia làm 89 cái chiến khu. Theo nó thanh âm rơi xuống, tất cả mọi người là nhìn thấy Thạch Long kia trên thân thể cao lớn, có từng khối quầng sáng sáng lên, chắc hẳn mỗi một khối quầng sáng đều là đại biểu cho một chỗ chiến khu. Mà Thạch Long bản thể vô cùng to lớn, bọn hắn nơi này nhìn qua tuy nói không nổi bật, nhưng nếu là thân nhập trong đó, mới có thể biết được phương này khu vực sự bao la. Mỗi một cái chiến khu đều sẽ do một vị chiến khu chi chủ chỉ huy, mà người dưới trướng cần nghe nó hiệu lệnh, tận khả năng đoạt được càng nhiều tổ hồn neo điểm. Kim La Cổ Tôn ánh mắt nhìn chung quanh, chậm rãi nói, chỉ cần có thể nhiều đoạt được một chỗ tổ hồn neo điểm, như vậy trong chiến khu tất cả mọi người, sau đó đều sẽ nhiều ban thưởng một viên tổ long đan. Lời vừa nói ra, ở đây tất cả Nguyên Anh, Pháp vực đều là trợn mắt hốc mồm nhìn chăm chú lên Kim La Cổ Tôn. Ai cũng không nghĩ tới, Kim La Cổ Tôn hứa hẹn chỗ tốt lại sẽ như thế to lớn. Đoạt được một chỗ tổ hồn neo điểm, chiến khu tất cả mọi người có thể đạt được một viên tổ long đan, mà trong một khối chiến khu tổ hồn neo điểm, nói ít đều nắm chắc 10 nơi, vậy nếu là tiến triển thuận lợi, cuối cùng chỉ là những này khen thưởng tổ long đan, bọn hắn liền có khả năng trực tiếp đạt được mấy chục mai. Đây đối với dĩ vãng phải tốn mấy tháng thời gian mới có thể đổi được một viên tổ long đan, mọi người tới nói, đây là cỡ nào hào hoa xa xỉ à. Cho nên, tại trải qua mấy tức ngưng trệ về sau, nơi đây bầu không khí trong nháy mắt liền sôi trào lên, rất nhiều Nguyên Anh, Pháp vực đều là mắt bốc lục quang, ánh mắt thèm nhỏ dãi nhìn chằm chằm Thạch Long quang ảnh kia, từng cái ma quyền sát trưởng bộ dáng, hiển nhiên đã là bị loại thù lao hậu hĩnh này nâng lên dâng trào chiến ý. Kim La Cổ Tôn nhìn thấy một màn này, thì là cười cười, hắn biết đám người quan tâm nhất là cái gì, cho nên hắn cũng không có lấy cái gì đại nghĩa đến thúc đẩy, mà là trực tiếp ném ra trực tiếp nhất dụ hoặc, chỉ cần ngươi chịu bỏ ra, chư thiên tự nhiên cũng sẽ không keo kiệt ban thưởng. Thật sự là đại thủ bút a. Chu Nguyên cũng là vào lúc này cảm thán nói, loại khen thưởng này, ngay cả hắn cũng nhịn không được tim đập thình thịch, huống chi những người khác. Một bên Si Tinh cũng là gật đầu, nàng cười nói, thật đúng là chờ mong đâu. Tản ra anh khí song mi dưới, trong hai con ngươi có nóng bỏng chiến ý bốc lên. Tiếp xuống ta sẽ tuyên bố tất cả chiến khu chi chủ, mà những người còn lại có thể tự do lựa chọn đầu nhập vị nào chiến khu chi chủ dưới trướng, cùng chinh chiến. Nghe được Kim La Cổ Tôn lời này, mọi người nhất thời mừng rỡ, dụng tâm lắng nghe. Dưới loại tình huống này, hiển nhiên đi theo một cái cường thế chiến khu chi chủ, cuối cùng vớt đến chỗ tốt tự nhiên cũng liền càng nhiều. Càn Khôn Thiên, Từ Bắc Diễn là đệ nhất chiến khu chi chủ. Nghe được cái tên này thời điểm, Trung Nguyên ánh mắt lóe lên một cái, sau đó nhìn về phía một cái phương hướng, chỉ thấy nơi đó, người mặc đen như mực trường sam, lộ ra tuấn mỹ như đúc Từ Bắc Diễn chính hướng về phía bốn phía ôm quyền mỉm cười, dáng tươi cười khiêm tốn. Mà dường như phát giác được Trung Nguyên nhìn chăm chú, Từ Bắc Diễn kia cũng đối với Trung Nguyên nụ cười nhàn nhạt cười. Trung Nguyên khuôn mặt bình tĩnh, Từ Bắc Diễn này mặc dù mặt ngoài nhìn qua làm cho lòng người sinh thân cận, nhưng chẳng biết tại sao, nội tâm của hắn chính là đối với hắn tràn đầy đề phòng. Gia hỏa này có chút dối trá, bất quá hắn thực lực đích thật là không thể chê, không chỉ có tự thân thần hồn bước vào du thần cảnh, mà lại nó nguyên khí tu vi từ lâu đạt đến Pháp vực đệ tam cảnh, phóng nhãn chư thiên Pháp vực cảnh, hắn coi là đỉnh tiêm, đáng tiếc đại sư huynh đã trước một bước bước vào thánh giả cảnh, không phải vậy cũng là không tới phiên hắn đến uy phong. Một bên Si Tinh nói khẽ, ngay cả Si Tinh như vậy người kiêu ngạo, đều không thể không thừa nhận Từ Bắc Diễn thực lực, có thể thấy được nó thật sự là có một ít không tầm thường năng lực. Hỗn Nguyên Thiên, Si Tinh là đệ nhị chiến khu chi chủ, Vạn Thú Thiên, Khương Khiếu là chiến khu thứ 3 chi chủ, Hỗn Nguyên Thiên, Triệu Tiên Chuẩn là chiến khu thứ 4 chi chủ. Nghe được lại là một cái tên quen thuộc, Trung Nguyên không khỏi nhìn về phương hướng kia, chỉ thấy nơi đó, một đạo thân ảnh cụt một tay đứng chắp tay, đương nhiên đó là Hỗn Nguyên Thiên, Vạn Tổ vực Triệu Tiên Chuẩn, gia hỏa này, tại cái kia Hỗn Nguyên Thiên lúc cũng cùng Trung Nguyên không nhỏ ân oán, mà hắn tay cụt kia thì là lúc trước yêu thức tỉnh lúc chỗ chặt đứt. Triệu Tiên Chuẩn khuôn mặt có chút che lấp, hắn đồng dạng là nhìn thoáng qua Trung Nguyên, sau đó liền thu hồi lại, ánh mắt kia tính không được đến cỡ nào hữu hảo, bất quá Trung Nguyên đối với cái này ngược lại là cũng chẳng suy nghĩ gì nữa, dù sao song phương ân oán cũng coi là không cạn, không dễ dàng như vậy liền đánh tan. Dĩ vãng Trung Nguyên đang đối mặt Triệu Tiên Chuẩn loại này đỉnh tiêm Pháp vực cường giả lúc, cơ hồ là không hề có lực hoàn thủ, chẳng qua hiện nay mà nói, Trung Nguyên không dám nói có thể đem nó chiến thắng, nhưng thật muốn động thủ, hắn tự xưng là hay là có sức tự vệ. Sau đó, từng cái ở trong chư thiên thành danh khí đều là không nhỏ danh tự, không ngừng bị Kim La Cổ Tôn sở niệm ra, những người này đều không ngoại lệ đều là đạt đến Pháp vực đệ tam cảnh, tuyệt đối coi là trong chư thiên Pháp vực cảnh trụ cột. Cho nên mỗi một đạo danh tự này đọc lên, danh tự kia chủ nhân đều sẽ dẫn tới rất nhiều chúc mừng âm thanh, bởi vì ai đều hiểu, có thể tại loại trường hợp này thu hoạch được chiến khu chi chủ vị trí, đó chính là nói một thân sớm đã vào Kim La Cổ Tôn mắt, tương lai bất luận là danh vọng hay là tiền cảnh, đều rất có triển vọng. Trung Nguyên đồng dạng là đang cảm thán, đồng thời cũng đang thẩm vấn xem tự thân, bây giờ thần hồn của hắn chính là du thần cảnh sơ kỳ, nương tựa theo lực lượng thần hồn, ngược lại là có thể cùng Pháp vực đệ nhất cảnh cường địch quần nhau, nhưng thần hồn có rất nhiều diệu dụng, nhưng tại chính diện đấu chiến dưới, hay là hơi kém ngang cấp Pháp vực cường giả. Mà hắn nguyên khí cảnh giới tuy nói vẫn như cũ chỉ là Nguyên Anh cảnh, nhưng 9 cấp 7 Nguyên Anh thì là làm cho hắn nội tình không kém hơn Pháp vực đệ nhất cảnh, hai cái này nếu là điệp ra lên, hiện tại Trung Nguyên cảm giác hắn cũng sẽ không e ngại Pháp vực đệ nhị cảnh cường địch. Nhưng nếu như muốn chống lại Pháp vực đệ tam cảnh, chỉ sợ phong hiểm kia liền sẽ bị mãnh nhiên đề cao, hay là còn chờ tăng lên a? Trung Nguyên có chút không vừa ý lẩm bẩm nói. Chỉ là nếu để cho đến người bên ngoài biết được, gia hỏa này Nguyên Anh cảnh liền muốn trực tiếp cùng Pháp vực đệ tam cảnh so sánh, sợ rằng sẽ không nhịn được muốn chửi ầm lên, dù sao người có thể tu đến Pháp vực đệ tam cảnh, không có chỗ nào mà không phải là các đại thế lực dốc hết tâm huyết bồi dưỡng ra được thánh giả hạt giống, bất luận là từ thiên phú hay là tiềm lực tới nói, đều là rồng phượng trong loài người, mà Trung Nguyên nơi này, vậy mà dự định vượt qua mấy cái cấp độ đến vượt biên đánh nhau, cái này còn tưởng là không đem người. Mà tại Trung Nguyên trong lòng cảm thán thời điểm, đột nhiên có một thanh âm truyền đến, làm cho hắn không nhịn được bắt đầu sững sờ.
Hỗn Nguyên Thiên, Trung Nguyên là chiến khu thứ 77 chi chủ. Trung Nguyên nháy mắt, có chút kinh ngạc nhìn cái kia mang theo ý cười xem ra Kim La cổ tôn. Cùng lúc đó, bốn phía cũng là có kinh hoa thanh âm đột nhiên bạo phát, sau một khắc từng đạo ẩn chứa ánh mắt chất vấn, chính là hội tụ đến có chút sững sờ Trung Nguyên trên thân. Nguyên Anh cảnh, Du Thần sơ kỳ, cái này cũng có thể trở thành chiến khu chi chủ. Kim La cổ tôn đây là đang nói đùa bọn họ sao?